cãi nhau với người yêu, thanh niên 9X suýt thiêu rụi cả dãy trọ trong đêm. Chỉ vì những mâu thuẫn tình cảm nhất thời, một nam thanh niên đã có hành động dại dột khiến cả khu phố được một phen hú vía. Rạng sáng ngày 14 tháng 1 vừa qua, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã bùng phát tại khu nhà trọ ở phường Hà Đông, Hà Nội. Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt, nỗ lực khống chế ngọn lửa và may mắn không có thiệt hại về người. Tuy nhiên, điều đáng nói nằm ở nguyên nhân phía sau. Đối tượng Nguyễn Văn Chúc, sinh năm 1998, quê tại Phú Thọ, đã thừa nhận việc tự tay châm lửa đốt chăn màn dẫn đến hỏa hoạn chỉ vì cãi vã với người yêu. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ hình sự đối với Chúc về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Đây là bài học đắt giá cho việc thiếu kiềm chế cảm xúc, dẫn đến những hậu quả khôn lường cho bản thân và cộng đồng. Đừng quên nhấn follow kênh để cập nhật những tin tức nóng hổi và những bài học cảnh giác mỗi ngày nhé.